thơ dân bác. Thưa bác, hôm nay con làm thơ dân bác và làm con nhớ bạn trong buồn. Nỗi nhớ trong con xa xuyên thân đời, mà tim con vẫn sáng ngời tan chờ bác. Bạn sinh ra con người tạm, vậy thì sao bác là thiên đình tài. Trên đời này có một không hai, thế giới này còn hai thiên hơn bác. Bác sinh ra cũng con người bác, cũng còn rằng cháu là bác ơi. Trời ban cho bác tôi mắt sáng ngời, mà người đời chúng con không thể có. Vì thương dân ta được bao gian khó, biết nghĩ dành dần dần cho dân tộc hai chú sinh cùng bầu phía nhà trời, mà đến nay nguyên tâm thành đất đất. Có phải chân thổ chí minh cao nhất của muôn đời, thế hệ chúng con bác sinh ra vì nước vì non, vì chúng con bác vượt bao gian khó, cũng luôn là bốn biển năm châu. Từ tuổi xanh cho đến lúc nàng đầu, mỗi bước đi anh đi đến đâu hướng về tổ quốc. Mỗi bước đi dần xây đất mẹ em. Thêm năm lúc rất vui tâm, có bác chỉ thường dù vẫn mà mưa nắng dầm sương, vẫn tiến theo con đường của bác. Bác chúng ta cũng như muôn người khác, cũng như những cả người tổ quốc Việt Nam, cũng con người máu đỏ da vàng, cũng là người đồng bào dân tộc. Vậy làm sao bác khổ với dân, mà đến nay con cháu cứ hiện đại chân thần là bác. Bác sinh ra cũng như muôn người khác,
chôn hồi giảm than tàn, có đau thương tan sắc gian mới đến muôn vàng an vui. Giờ làm dân chúng con nôn chỉ ước này rằng tan thân tan hơi. Bạc ơi bạc hay đổ nhân, bạc ơi bạc hay đổ ngon, tình hồn thả thân chúng con đôi thờ. Bây giờ con muốn làm thơ để xin hồn bác đừng phát về cái trời. Giúp cho đặt sáng tinh thời chúng con xin nhớ mình đàn đàn.